5 sai lầm tài chính phổ biến khiến bạn mãi không khá nổi. Tôi từng tin rằng chỉ cần chăm làm, ít tiêu thì kiểu gì cũng giàu. Nhưng đời dạy tôi một bài học khác bằng 5 cú vấp tài chính sau đây. Sai lầm thứ nhất, tiết kiệm những gì còn lại. Tiêu trước, tiết kiệm sau, một tư duy nguy hiểm. Mỗi lần nhận lương, anh Quân, một đồng nghiệp của tôi, đều ăn mừng bằng một bữa buffet. Hết tháng, trong tài khoản còn đúng vài đồng. Anh ấy bảo, tháng sau tiết kiệm sau, tháng này nhiều việc quá. Và tháng sau cũng vậy, năm sau cũng vậy. Sai lầm thứ hai, mù mờ tài chính cá nhân. Không biết mỗi tháng tiêu bao nhiêu, còn lại bao nhiêu. Chị Hằng bán hàng online, một tháng kiếm gần 30 triệu, nhưng luôn hỏi, không hiểu tiền đi đâu hết. Sau 2 năm, chị vẫn ở trọ, không có sổ tiết kiệm nào. Vì mỗi tháng chỉ nhớ mình tiêu tạm vài thứ, mà không hề ghi lại đồng nào. Sai lầm thứ ba, không đầu tư. Chỉ gửi tiết kiệm và sợ rủi ro. Có một anh bạn từng bảo tôi, đầu tư là đánh bạc, tao để tiền trong két an toàn hơn. 5 năm sau, giá trị 100 triệu của anh ấy vẫn nằm đó, trong khi người khác đầu tư đều đặn, dù ít, đã vượt xa. Không đầu tư chính là để tiền, chết. Sai lầm thứ 4, mua sắm theo cảm xúc. Thích là quẹt thẻ, bất chấp. Hồi mới lãnh tháng lương đầu tiên, tôi mua ngay đôi giày gần 3 triệu, dù chưa biết mang đi đâu. Một tuần sau, tôi phải mượn tiền ăn sáng. Cảm giác cay đắng lúc đó khiến tôi nhớ mãi bài học, đừng để cảm xúc quyết định ví tiền. Sai lầm thứ 5, không học về tiền. Nghĩ rằng tài chính là việc của người giàu. Bố mẹ tôi từng nói, tiền bạc phức tạp lắm, ráng đi làm rồi tự có. Tôi tin vậy, cho đến khi thấy mình liên tục nợ thẻ tín dụng, không hiểu vì sao. Chỉ khi bắt đầu học lại, từ những thứ cơ bản nhất, tôi mới dần thoát ra khỏi mớ hỗn độn tài chính của chính mình. Bạn đang mắc phải sai lầm nào? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn, biết đâu lại giúp được người khác. Và đừng quên nhấn theo dõi kênh để cùng nhau thay đổi tư duy tài chính từ những điều giản dị nhất.